Video này tôi giới thiệu đến các bạn cây đàn guitar Nhật Yamaha model là FG151B. Đây là cây đàn guitar của hãng Yamaha dòng acoustic, dáng D, thùng to. Đây là dòng full size cho nên âm bass nó rất là khỏe và lực cực kỳ trầm và sâu. Khi các bạn gõ tay vào thùng đàn không thấy có dấu hiệu ọp ẹp, âm thanh vẫn nguyên zin nguyên bản. Bởi vì đàn là đàn thùng to full size cho nên mặc dù bộ dây cũ nhưng nó vẫn rất là nổ và vang. Tôi sẽ tặng kèm một bộ dây mới tinh để các bạn thay lên, lúc đấy nó sẽ phát huy hết cái lực đánh, cái âm lực của cái cây đàn này.